Tôi tên Nguyễn Anh Tuấn, quê quán thì ở An Nhơn, Châu Thành, Đồng Tháp. Giờ có 4 thành viên, một vợ 2 con. Tôi gốc này nông dân, chủ yếu làm vườn với ruộng. Ngoài ra thì còn thêm cái làm thêm là nuôi heo. Ngoài nuôi heo ra thì còn có cái nấu rượu để lấy phụ phẩm nuôi heo, gồm có 2 heo nái và 10 mấy heo con. Tôi nuôi heo nay được từ 4 năm. Tôi thì mua tinh thì mua của anh Trí. Mua về thì trước mắt thì mình phải khử trùng là cái ống dẫn tinh để mình cho con heo nó không bị nhiễm. Mình thì mình tự mình phủ. Xanh thì mình tự mình đỡ cho heo, chứ còn khó thì cũng phải can thiệp bằng tay. Như trường hợp nó khó quá mình phải can thiệp bằng tay vô. Mình lấy cái nước nhờn của heo mình can thiệp vô, thọt vô mình bắt con ra. Mình thì không có sử dụng cái loại găng tay với đồ về vì con heo nó trơn. Còn heo nái thì mình nấu nước ấm còn được, mình lau chùi nó sạch, nhất là cái đường vú á, cho con nó bú nó vô. Khi nó bú thì nó thường nó ngậm phải cái chất dơ thì nó bị tiêu chảy con heo. Như heo đẻ rồi mình phải dùng những cái rẻ mà mình bỏ đó. Ngoài ra cái đó mình lau rồi thì mình cái rẻ mình phải xử lý, mình đốt quỷ luôn. Thì nhau nếu mà sanh ra thì trong vòng 2 tiếng đồng hồ nó xong, thì mình có heo con nó bị khô thì mình chôn cùng với cái nhau của con heo mẹ, đào xuống khoảng 4-5 tấc, chôn mình đậy cái ni lông lên, mình không cho nó bay cái mùi hôi thối. Thứ nhất, thứ hai để cho con chó là nó không có hửi được cái mùi nó bư. Heo bệnh thì vừa rồi đó, thì ngày 4/6 thì heo bệnh thì tôi có đến cái tổ thú y để mà mua thuốc điều trị để cho nó hết. Nhưng mà ăn phải thức ăn, nhiều khi nó bệnh nó ăn thức ăn, một là do cái nguồn nước, hai là do cái rau muống tôi xin đó cho ăn đó, nó bị tiêu chảy kéo dài, có điều trị mà nó không có hết. Cũng hao cũng 2 con bị cái rau muống là của cái người này, là người ta đi mua ở ngoài chợ có thể nhiễm, mình có thể bón phân là nó mua nó nhiễm cái thuốc á, người ta xịt cái nhãn á, nó rơi xuống, hoặc là thuốc là tứ hóa chất đó dính vào muống á, đem về phải cho heo ăn thì nó bị đường ruột. Đàn heo thì nó có 8 con mà nó mất cũng hết 2 con vì nó bệnh quá nặng, như không hết thì thôi đem đi mướn ông thợ ông quay á. Mà heo thì phải bảo đảm heo da nó còn trắng, nó không có bị bầm tím thì chắc không ăn. Chủ yếu ăn trong gia đình chứ không có bán ra ngoài thị trường. Cái chuồng trại thì vệ sinh thì thuốc sát trùng hàng tháng, làm cho nó ruộng nó cao ráo thì cái con heo nó không bị ít có vụ bị khớp hoặc là bị tiêu chảy do nó cái chuồng nó ẩm á. Cảm vậy đó, cảm ho sổ mũi gì vô thì mình phải bịt khẩu trang cho nó bớt được cái mùi hôi thối của phân. Chất thải này anh thì anh thải ra mương, rồi sau đó dù 2 năm thì nó mới hết cái mùi hôi, thì mình lấy cái khúc mà nó quỷ rồi đó, mình đem lên cái mình phơi khô, sau đó mình bón lại cho cái nhãn này. Cái nhãn rồi nó khỏi mình tốn phân hóa học, dùng cái đó thì nó rất tốt cho môi trường luôn. Thức ăn gồm có hàm, tấm, rồi bột cặn với thức ăn đậm đặc, cho ăn một ngày cũng khoảng 3 bữa. Cái bột cặn là mình mua trên Sa Đéc, đem về mình cho ăn. Rồi ăn một số nào nó không hết thì mình phơi khô, sau đó mình cho ăn dần dần. Bột cặn lo ngại là vấn đề một là cái phèn, hai là cái thuốc tẩy trắng bị xài nó nhiều, cho nên nếu mà heo con ăn vô thì nó bị chậm phát triển, nó có thể ảnh hưởng đến đường ruột. Heo lớn ăn thì nó không sao vì nó quen cái đường ruột rồi. Nước là anh sử dụng là dưới sông thiên nhiên, bơm từ sông lên, bên đây cũng gần sông Mekong, lấy nước lên bằng máy lên, có thể mình sử dụng cho cái heo ăn, như tắm heo, kể cả như nấu rượu luôn. Mình cũng dùng cái đường nước nguồn nước máy từ sông bơm lên. Nước này thì mình xài thì đúng ra thì sợ bón phân là lo cái nước mà trong nông dân xịt thuốc sâu quá, nó tháo xuống sông, rồi hoặc là cái động vật chết vậy ta dục sông nó, thì mình sử dụng lên đó thì nó ảnh hưởng tới cái đàn heo mình, có thể là bị tiêu chảy. Chuyện nuôi gà thì anh nuôi cũng dạng số ít thôi, chứ không phải là nuôi dạng công nghiệp, nuôi ít để ăn dùng trong gia đình. Gà thì thỉnh thoảng nó có vô trong cái chuồng heo đó, nó ăn thức ăn của heo, nó rầm rớt ra ngoài đó.
hoặc là nó mổ ở chỗ miệng của con heo, hai con này nó cũng thân nhau lắm. Nó ăn thì nó sợ chất thải của con gà đó thải ra thì con heo nó ăn vào thì nó có thể ảnh hưởng tới cái đường ruột của con heo. Chuyện thì ở nông dân thì mình thích là cái chăn nuôi, khi cái thời gian mình ra mình cho cái con gà ăn nha, ví dụ cho con gà ăn, hoặc là mình ra cho con heo, mình vợ con heo, mình tắm con heo thì cũng là cái niềm vui của mình. Nhiều ngày, nhiều năm nó bón phân là nó ảnh hưởng gì đến sức khỏe cho cái bản thân không, có thể nó lây lan những cái dịch bệnh gì cho con người, những hộ nuôi heo.